chị em đã bao giờ đặt câu hỏi mình có phải người vợ mẫu mực điển hình trong mắt đàn ông? Chị em phụ nữ thường ngày hay ngồi tám chuyện, khoe chồng, khoe con, rồi bàn luận về người đàn ông lý tưởng. Vậy theo chị em, các đức ông chồng có mẫu vợ lý tưởng không? Và mình đã phải là người vợ lý tưởng của chồng chưa? Trong một cuộc bàn luận nhỏ, đã tổng hợp được nhiều ý kiến của phái mạnh về mẫu người vợ. Đây là những mẫu người vợ lý tưởng. Yêu chồng. Điều đầu tiên, các ông chồng luôn mong muốn khi quyết định tiến đến hôn nhân là lấy được người mình yêu và cũng yêu mình. Điều này khỏi cần bàn. Phụ nữ chúng ta cũng thế. Hôn nhân là một mối quan hệ thiêng liêng, không đơn thuần chỉ là gắn kết bằng tờ giấy hôn thú, mà đó là sự kết tinh tình yêu, là sự đồng ý, đồng điệu của hai trái tim. Sẽ không có một ai muốn một nửa sau này của mình bị buộc lại chỉ vì sự sắp đặt của gia đình hay vì sự cố bác sĩ bảo cưới. Hòa hợp với bố mẹ và gia đình chồng. Điều thứ hai, quyết định lấy vợ, nghĩa là người con trai quyết định lấy con dâu về cho bố mẹ mình. Không ông chồng nào không muốn vợ và bố mẹ mình sống vui vẻ, hòa hợp cả. Nếu đưa người yêu về ra mắt, bố mẹ không ưng, người con trai cũng phải tranh đấu tư tưởng rất nhiều. Còn nếu lúc đầu ưng, sau sống cùng không ưng nữa, thì lại là cả một vấn đề nan giải. Đâu có người chồng nào muốn bị lôi vào cuộc chiến mẹ chồng, nàng dâu, khi chỉ có thể chọn một trong hai để lên tiếng. Sẽ rất khó xử, mà đứng giữa im lặng lại càng đau đầu, vì sẽ bị cả mẹ, cả vợ ghét bỏ. Thế nên, các ông chồng chỉ muốn có vợ và bố mẹ chung sống hòa thuận. Có dâu hiền rồi, các quý ông sẽ muốn vợ thảo, nghĩa là muốn vợ đối xử tốt với anh chị em nhà chồng. Phụ nữ luôn muốn chồng đối xử tốt với bố mẹ, anh chị em bên ngoại, thì đàn ông cũng muốn vợ đối xử tốt với anh chị em họ hàng bên nội. Người ta bảo, anh em như thể tay chân. Yêu chồng mà không quý anh chị em chồng thì cũng không phải là người phụ nữ mẫu mực. Thực ra thì một giọt máu đào hơn ao nước lã. Khi anh chị em gặp khó khăn, nếu vợ cứ ki bo không muốn giúp, chồng vô cùng khó xử. Đến lúc gia đình mình gặp chuyện thì ai sẽ giúp mình? Chưa nói gì đến vấn đề giúp đỡ nhau khi khó khăn. Chỉ riêng chuyện giao tiếp ứng xử cũng rất đau đầu. Nếu chị dâu em chồng bất hòa, thì người chồng cũng coi như bị đặt vào tuyến lửa. Cư xử chuẩn mực, hài hòa. Người vợ mẫu mực không chỉ cần đối nội tốt, mà còn phải đối ngoại khéo léo nữa. Đối ngoại ở đây chính là biết quan hệ tốt với đồng nghiệp, bạn bè chồng. Nếu lần đầu đưa vợ ra mắt bạn bè, đồng nghiệp, được khen là có vợ khéo léo, vợ tốt tính, thì đảm bảo anh chồng nào cũng nổ mũi, và chắc chắn sẽ muốn đưa vợ đi ngoại giao nhiều lần sau. Ngược lại, đưa vợ đến và bị chê vợ giao tiếp kém, khó tính này nọ, thì chẳng ông nào muốn đưa vợ đi cùng thêm lần hai. Hiền lành, dịu dàng, sẵn sàng bỏ qua lỗi lầm của chồng. Có ai muốn có vợ sư tử Hà Đông không? Họ chỉ thích vợ ngoan hiền thôi. Đi chơi về muộn, đàn ông chẳng thích nghe vợ quát tháo. Nhậu nhẹt say mèm, đàn ông chỉ muốn vợ dịu dàng chăm sóc. Nhỡ tiêu pha quá đà, họ cũng muốn vợ thông cảm bỏ qua. Người ta bảo lạt mềm buộc chặt.
Người phụ nữ biết nén giận mỉm cười khi chồng mắc lỗi là người phụ nữ khôn ngoan. Nấu ăn ngon. Đường đến trái tim người đàn ông là đường đi qua dạ dày. Câu này không hề sai. Đàn ông luôn thích vợ nấu ăn ngon. Sau cả ngày đi làm mệt mỏi, về nhà được vợ nấu cho món ăn khoái khẩu thì còn gì bằng. Có ai chỉ thích đi ăn hàng. Một bà vợ biết nấu ăn ngon sẽ có sức nặng hơn bà vợ đoảng. Vợ à, hãy để chồng nghĩ đến về nhà là về nơi có bữa ăn cơm gia đình ấm áp, vui vẻ và ngon miệng. Biết làm đẹp. Chuẩn mực của phụ nữ thời xưa là công dung, ngôn hạnh. Còn chuẩn mực của phụ nữ thời nay, trong mắt các ông chồng, xưa nay đều giống nhau. Giỏi nữ công gia chánh, biết ăn nói dịu dàng, giàu đức hạnh và chưa đủ, còn cần phải đẹp nữa, đẹp theo đúng nghĩa đen. Người ta bảo không có người phụ nữ xấu, chỉ có người phụ nữ không biết làm đẹp. Nhiều cô gái trước khi lấy chồng thì vô cùng trải chuốt cầu kỳ, nhưng khi lấy chồng rồi lại bỏ bê bản thân. Ở nhà ăn mặc lôi thôi, ra đường cũng chẳng mấy chú trọng hình thức, bởi họ nghĩ có chồng rồi còn phải làm đẹp cho ai ngắm. Còn ai vào đây nữa, chồng ngắm chứ ai. Đã có không ít ông chồng đi bồ bịch vì chán nhìn thấy bà vợ xấu xí, già nua, lôi thôi ở nhà. Phụ nữ hãy luôn nhớ, đàn ông yêu bằng mắt, không chỉ luôn làm đẹp cho chồng ngắm. Khéo chăm con. Khéo chăm con cũng là một yếu tố các ông chồng mong muốn ở vợ mình. Ai chẳng thích có đứa con kháu khỉnh, bụ bẫm, ngoan ngoãn. Các ông bố chỉ thích về nhà chơi với con, không thích về nhà nghe con khóc lóc om sòm. Các mẹ thích khoe con, các bố cũng thích khoe con không kém. Khoe con ngoan, con học giỏi, con đạt thành tích cao trong các cuộc thi, luôn giúp các bố vênh mặt tự hào. Nhiều ông chồng bận rộn kiếm tiền, giao phó hết trách nhiệm chăm con cho vợ. Con hư hỏng không nghe lời, lỗi sẽ bị đổ ngay cho vợ. Không biết dạy con ngoan ngoãn học giỏi, đương nhiên công vợ rất lớn. Rõ ràng vợ khéo chăm con luôn là người vợ lý tưởng của các ông chồng. Hòa hợp tình dục. Còn một yếu tố cuối cùng, nhưng cũng không thể thiếu trong hình mẫu vợ của các ông chồng, đó là sự hòa hợp trong quan hệ tình dục. Yếu tố tình dục luôn là yếu tố then chốt trong hạnh phúc gia đình. Đã có rất nhiều gia đình tan vỡ bởi vợ hoặc chồng không thể đáp ứng nhu cầu của người kia. Tình dục là sợi dây gắn kết bền chặt nhất mối quan hệ vợ chồng. Sự hòa kết về cả thể xác và tâm hồn là điều mỗi người hướng đến. Đàn ông luôn muốn có vợ là người tình hoàn hảo trên giường, sẽ ít ông chồng nào phải đi tìm vui bên ngoài. Nếu vợ đã mang lại cho mình cảm giác hoàn toàn thỏa mãn. Tất nhiên không tính các ông chồng có thói trăng hoa nha. Các chị em thấy mình đã phải người vợ mẫu mực điển hình trong mắt đàn ông chưa? Hãy xem những đức tính của phụ nữ mà các chàng trai trông chờ ở người vợ tương lai của mình. Là những điểm này